Now we will begin Part A with the first conversation. Number 1. Are you going to watch the movie on TV tonight? No. Are you going to watch the movie on TV tonight? No, I think I'll watch the soccer game and then the documentary on volcanoes. No, I'll watch a soccer game and then a documentary. So? What does the man say is the first program he is planning to watch? What does the man say is the first program? The first program he's gonna watch. That means the soccer game. Right? That's the soccer game. Number 2. Where did Suzanne come from? Where did Suzanne come from? Suzanne đến từ đâu? She was born in Switzerland and grew up in Sweden, but she was born in Switzerland and brought up in Sweden. Tức là sinh ra ở Switzerland mà lớn lên ở Sweden. She's a citizen of England. Nhưng mà là cư dân của England, người Anh mới ghê. Which country does the woman say is Suzanne's present home? Which country does the woman say Suzanne's current home? Nghe được câu đó không? Tức là ông hỏi là cái nơi ở hiện tại, cái gọi là cái thành phố mà nơi mà cô ấy có nhà, có cửa, có tên, có tuổi, có hộ khẩu, có địa chỉ ở đó đó. Là thành phố nào? Thì có phải là câu B không? England không? England là mình nghe khúc nào ông nói nè. Cái cô này câu trả lời nè. Where did Suzanne come from? She was born in Switzerland. Born in Switzerland. And grew up in Sweden. Grew up in Sweden. Lớn lên thì ở Sweden nhưng mà sao? But she's a citizen of England. Citizen of England. Citizen of England. Cư dân của nước Anh. Mà câu hỏi là cái gì? Which country does the woman say is Which country does the woman say is the Suzanne's present home? Suzanne's present home. Suzanne's present home. Cái đất nước mà giống như là cái ngôi nhà, cái nhà thực sự á, của cô này hiện tại là đâu? England. Hả? England. Number 3. I heard on the radio that the eastbound lanes of Interstate 4 are closed. Right. I heard on the radio. Tôi nghe trên radio là chuyện gì xảy ra? I heard on the radio that the eastbound lanes of Interstate 4 are closed. Cái làn xe trên Interstate, cái đường mà gọi là Interstate số 4 á, nó sẽ bị đóng, closed. Yes, a tractor trailer jackknifed and caused a huge pileup. Rồi. Là I heard on the radio that the eastbound lanes of Interstate 4 are closed. Yes, a tractor trailer jackknifed and It's a tractor jacklag. Tức là có xe máy cày ha. Có xe máy cày chạy trên đường. Rồi sao nữa đó? caused a huge pileup. Caused a huge pileup. Gây ra một cái đống hỗn loạn rất là lớn. Và nó hỏi mình một câu là cái gì? What are the speakers discussing? What are the speakers discussing? Mấy người này đang nói về cái gì? Vậy có phải là người ta đang nói về cái là câu B không? The traffic report, báo cáo giao thông, tường thuật giao thông. Hả? Number 4. What do you think of Professor Conrad's class? Do you think of Professor Khan's class? Well, his lectures are interesting enough, but His lectures are những bài giảng thì sao? Number 4. What do you think of Professor Conrad's class? well, his lectures are interesting enough. Interesting enough. Interesting enough. Đủ thú vị ha, đủ thú vị. But
But I think he could choose more appropriate questions for the tests. He could choose more appropriate questions for the test. He could choose more appropriate questions for the test. Anh có thể chọn những cái câu hỏi phù hợp hơn cho bài kiểm tra. Đấy. What does the woman say about Professor Conrad's class? What does the woman say? Cái cô này cô nói gì về cái lớp học của ông? Có phải là mình sẽ chọn là câu C không? She doesn't like his choice of test questions. Không có thích cái cách chọn lựa câu hỏi kiểm tra của ông này. Không có thể chọn những cái phù hợp hơn, more appropriate, phù hợp hơn. Ý là không có thích, đó, không có vừa lòng mới nói vậy. Rồi. Number 5. I hear Jan isn't teaching here this term. That's right. Cô đó là dạy học kỳ này. She was fired. She was fired. She was fired. Cô ấy bị fired. Fire là bắn hả? Nghe vô chơi game online. Fire, bắn. Nhưng mà ở đây fire có nghĩa là bị sa thải, bị đuổi việc. Bị sa thải, bị đuổi việc. Fired. Number 5. I hear Jan isn't teaching here this term. Jan isn't teaching here this term. Học kỳ này là cô này không có dạy ở đây. That's right. She was Right, she was fired. fired. Cô này bị fired. What does the woman say about Jan? What does the woman say about Jan? Như vậy người phụ nữ này nói gì về cái cô Jan này? Có phải là câu B không? She was dismissed from her job. She was dismissed from her job. Tức là bị sa thải. Be dismissed, be fired, be given the sack. Tất cả đều Number 6. Nancy, I heard you were late for class this morning. You're late for class this morning. Tôi nghe là sáng nay cô đi lên lớp trễ. I overslept and missed the bus. Overslept and missed the bus. Overslept and missed the bus. Ngủ nướng. Overslept là ngủ nướng, ngủ lố giờ. Missed the bus. Why does the woman say she was late? Tại sao lại là trễ? Có phải là câu A không? She got up later than usual. Thức dậy trễ hả? Thường ngày. Câu A. Number 7. Karen is entering Stetson University this fall. Câu này cô nói hơi bị nhanh. Nghe lại một cái. Number 7. Karen is entering Stetson University this fall. Đây giống như là isn't interested in university this fall, nghĩa là không có, giống như là không có muốn tham dự, không muốn tham gia, không muốn đi học đại học vào cái mùa thu này vậy. So she did apply. So she did apply. Cô ấy đã apply, đó là đã nộp hồ sơ. What had the man assumed about Karen? Ông nói cái gì về cái cô này? Thì cô đã không có muốn là học, đúng không? Không muốn học, như vậy có phải là cô này đã không apply vô cái trường đại học đó không? Và như vậy có phải là câu A không? She had not applied to Stetson. Không có nộp đơn xin vô trường này. Number 8. Why are you wearing that cream all over your arms? Why are you wearing that cream over your arms? Tại sao lại? Cream là kem. Mà ông dùng cái chữ wear bình thường mình cứ nghĩ là mặt đúng không? Nhưng mà ở đây ý là thoa kem, trét kem, tô kem, bôi kem là dùng chữ wear luôn. Wear cream có nghĩa là bôi kem lên da đó nha.
Nên tại sao lại wear cream trên arm, trên cánh tay vậy? I ate wild berries at the picnic last week and Tôi ăn cái trái hoang dã ở cái buổi dạo picnic, cho nên sao đây? I broke out in a rash. Broke out in a rash. Broke out in a rash, nó nổi mẩn đỏ, nó nổi sảy lên giống như là bị dị ứng vậy đó. Cho nên là sao đây? Nó hỏi gì đây? What does the woman say happened to her? Does the woman say happened to her? Câu này cô nói chuyện gì đã xảy ra với cô ấy, là có phải là câu C không? She was allergic to the fruit that she had eaten. Dị ứng với cái đồ ăn mà cô ấy đã ăn. Number 9. Would you please spell your name for me, sir? Will you please spell your name for me, sir? Spell your name for me, sir. Sure. W-I W-I double T O-T N-E-R. N-E-R. W-I double T N-E-R. How does the man say he spells his last name? Có phải là cách đánh vần của ông này, tên của ông này là câu B không? Câu B. Number 10. I have to go out of town for a meeting tomorrow and I Go out of town for a meeting tomorrow. Phải đi ra khỏi thị trấn cho một cuộc họp ngày mai. need somebody to work for me. Somebody to work for me. Cần ai đó làm việc cho tôi. Sure, I could use the extra hours. Sure, I can use the extra hours. Tôi có thể tận dụng những cái extra hours, những cái giờ rảnh thêm để tôi làm cái chuyện đó ha. What is the man probably going to do? What is the man probably going to do? Ông này có lẽ ông sẽ làm cái gì? Như vậy là câu D á, đúng không? Work when the woman was supposed to work. Ông này sẽ làm việc khi mà người phụ nữ này phải đi làm cái khác. Rồi. Number 11. Louis, how did your football team do last season? We won 3, lost 5, and tied twice. Câu này có hỏi là last season, tức là cái mùa năm ngoái á, là cái mùa giải trước á, là cái thành tích nó như thế nào? Thì ông này mới báo cáo là làm sao đây? Mới báo cáo làm sao, mình nghe lại coi. Number 11. Louis, how did your football team do last season? How did your football team do last season? How did your football team do last season? Cái đội đá banh làm cái mùa giải năm ngoái. We won 3, lost 5, and We won 3. We won 3, lost 5, and tied twice. tie twice. Tie twice. We won 3, lost 5, and tie twice. Ở đây mình có cái chữ là tie. Tie là cái gì? Hòa. Tie là hòa. Và ở đây anh nói là tie twice. Hòa 2 lần. Win 1, 3, lost 5, and tie twice. All right. So, How many games does the man say his team tied? how many games does the man says his team
Tie. Ông này ông nói là cái đội của ông là tie là hòa đó, rồi bao nhiêu, có phải là chọn câu C không? Đúng không? Chọn câu C, hòa 2 lần. Twice, tie twice. Number 12. Do you know what happened to Sally? Do you know what happened to Sally? What happened to Sally? She couldn't find the classroom until after the class had begun. She couldn't find the classroom until after the class had begun. She couldn't find the classroom until after the class had begun. Không tìm ra cái phòng học sau khi lớp đã bắt đầu học. What does the man say happened to Sally? Does the man say happened to Sally? Chuyện xảy ra với Sally có phải là cô B không? Was late for class because she got lost. Đi học trễ. Number 13. Did April visit you in the hospital when you were ill? Number 13. Did April visit you in the hospital when you were ill? In April, tháng 4 ha. Bạn có ở trong bệnh viện khi mà bị bệnh không? No, but it was certainly kind of her to send me flowers. It was kind of her. It was kind of her. Cô ấy thật là tốt bụng. Sending me flowers. Gửi tôi hoa. Sending me flowers. Em nghe lại câu này anh nói nè. Number 13. Did April visit you in the hospital when you were ill? Did April visit you in the hospital when you were ill? Bây giờ thầy mới nghe ra cái câu này nè. Did April visit you when you were in hospital? When you were ill. Tức là cái người tên là April này có tới thăm khi mà anh bị bệnh, anh ở trong bệnh viện hay là không? Có không? Giờ này mày mới biết là cái chữ April này người ta dùng để đặt tên. Là biết April này là trong 12 tháng là nó là tháng 4. Không, nó là tháng 4. Lấy đem đặt tên. Có rất là nhiều, cũng có mà tại mình không gặp thôi ha, cũng bình thường. Tháng 4 là lời nói dối của em. April. Vậy anh này hỏi là did April visit you when you were hospital, in the hospital when you were ill? Ví dụ bệnh viện thăm khi bị bệnh không? Anh này nói sao? No, but it was certainly kind of her to send me flowers. No, but it was certainly kind of her sending me flowers. Không, nhưng mà cô ấy rất là kind. Cô ấy rất là kind. Là cô ấy rất là tốt bụng, rất là tử tế khi mà gửi hoa vô. Vậy có phải là câu 13 này chọn câu D không? The man appreciated April sending him flowers. Được không? What does the man say about the flowers? Say about the flowers. Ông này ông nói gì về những cái hoa này đây? Number 14. William looked very tired this morning. William was very tired this morning. Sáng nay anh này, William này rất là mệt. He drove George's car from Georgia to New York without stopping to sleep. Đây là lái xe. Không, anh đây là lái xe. Đi cả một đoạn đường mà không có ngừng lại nghỉ ngơi luôn. Đúng không? Em nghe nè. Number 14. William looked very tired this morning.
He drove George's car from Georgia to New York without Là lái xe chở George tới New York. Lái xe chở George tới New York mà sao? stopping to sleep. Without stopping to sleep. Without stopping to sleep mà không có ngừng lại. What does the woman mean? Does the woman mean? Ý ông này là gì? Ý câu này là gì? Có phải là William didn't sleep at all on the trip không? William không có ngủ miếng nào trong cái chuyến đi này luôn. Đúng không? Number 15. How was the turnout at the meeting last night? Number 15. How was the turnout at the meeting last night? How was the turnout at the meeting last night? How was the turnout at the meeting last night? Cái sự xuất hiện của mọi người như thế nào vào cuộc họp tối hôm qua? Fewer people came than I had expected. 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 Ít người tới hơn là tôi mong đợi. Như vậy là chọn gì? What does the man say about attendance at the meeting? What does the man say about attendance at the meeting? Attendance at the meeting. Ông này ông nói cái gì về cái việc sự tham gia attendance trong cuộc họp này đây? Ông nói gì? Thì có phải là câu 15 này mình chọn là câu C không? The man had expected more people to come to the meeting. Đã mong đợi là sẽ có nhiều người hơn tới cuộc họp này. Tại vì ông nói thực tế là fewer people came. Ít người hơn. Fewer people came than I had expected. Ít người tới hơn là tôi mong đợi. Thì có phải là ông ấy đã mong đợi nhiều người tới hơn? Nhiều người tới hơn là chọn câu C. 15C. Number 16. You know, at first, I didn't realize what a comedian Howard is. Ra là một cái comedian, một cái người gọi là một cái diễn viên hài kịch á. Nó là sao? Number 16. You know, at first, I didn't realize what a comedian Howard is. Oh, I know. He fools a lot of people. Oh, I know. He fools a lot of people. He fools a lot of people. Anh này ảnh làm cái trò vui cho rất là nhiều người. How would the speakers describe Howard? Về cái người nói này họ nói gì về cái Howdy, cái comedian, diễn viên hài kịch? Có phải là funny không? Funny, vui tính. Không à? Rồi. Number 17. I'm having a lot of trouble writing this paper. Having a lot of trouble writing this paper. Gặp rất nhiều trở ngại viết cái paper này, cái bài này. If I were you, I'd go back to the drawing board. I were you, I go back to the... Nếu tôi là bạn thì tôi sẽ quay lại đâu? Nó quay lại đâu? Number 17. I'm having a lot of trouble writing this paper. If I were you, I'd go back to the drawing board. Drawing board. Drawing board có nghĩa là cái bàn mà vẽ. Trong báo chí thì có người là viết nhưng mà có người là vẽ. Vẽ dễ hơn viết thì phải lựa bài, suy nghĩ. What does the woman suggest the man do?
Người phụ nữ này là khuyên ông này làm cái gì? Khuyên ông này làm cái gì? Nghe lại một lần nữa. Number 17. I'm having a lot of trouble writing this paper. If I were you, I'd go back to the drawing board. Ý nghĩa nữa đó là drawing board, có nghĩa là kêu bằng là phát thảo, lên cái khung sườn cái nháp trước đó, lên cái khung sườn cái nháp trước rồi mới viết thiệt. Thành ra là ý câu này biểu ông này là làm gì, là lên lại, plan the paper over again, chỉnh đốn lại, lên lại các cái nháp, các cái chi tiết, sắp xếp lại cái paper lại đi rồi hãy viết tiếp. What does the woman suggest the man do? Number 18. What delicious salad. What delicious salad. Salad ngon quá. What delicious salad. Salad ngon quá. How about another helping? How about another helping. How about another helping. Ở đây mình có cái chữ helping. Helping. How about another helping. Helping là gì vậy? How about another helping. Viết hưng có biết không em? Helping là gì có biết không? Dạ không hả? Phương Thảo. Helping là gì biết? Sự giúp đỡ. No, it's not correct. Dương Bá Đại Dương. Helping là gì? Này là theo em là giúp đỡ. Giúp đỡ. Theo em là giúp đỡ. Yeah. Vâng. Có một bạn mới vừa nhắn tin gửi bảo là phần thêm. Phần thêm, đúng rồi, chính xác, phần thêm nhá. Another helping. Another helping có nghĩa là một cái phần ăn thêm khác. Cái helping đây là một cái khẩu phần ăn, một cái phần ăn đó em, chứ không phải giúp đỡ. Không có giúp đỡ gì ai đâu. Cái chữ helping ở đây có nghĩa là một cái phần ăn nha. Cho nên là ông này ông mới nói cái gì mà helping, ông nói cái gì? Number 18. What delicious salad. How about another helping? How about another helping? Một phần ăn nữa thì sao? Một phần ăn nữa thì sao? What does the man ask the woman about the salad? What does the man ask the woman about? Ông này hỏi cô này về cái salad này, hỏi cái gì? Hỏi là muốn ăn thêm không? Đúng không? How about another helping? Muốn ăn thêm không? Như vậy có phải câu 18 này còn câu B không? If she wants more. If she wants more. Number 19. I didn't know you were interested in geology, Sam. I didn't know you were interested in geology, Sam. Tôi không biết là anh cũng có hứng thú với geology. Geology là gì? Geology là gì? Tommy nghiện lần nào? Geology là gì? Geology
Câu C á, có cái chữ geology. Nghĩa là cái gì? Alo. Nghe. Địa lý. Không phải địa lý. Thank you. Gì toán gì đây? Nên mà chán thì. Trả lời thầy kêu bạn. Đó, cô kìa, cô chỉ cho kìa, địa chất nha, địa chất học, geology. Nó đâu phải là geography đâu. Geology, phân biệt. That's the difference. Geology and geography. Đó. Hay quá. Các bạn bị vỗ tay cho cô. Well, it's a requirement to take at least one science course. Requirement. Đó là yêu cầu bắt buộc. Number 19. I didn't know you were interested in geology, Sam. Well, it's a requirement to Yêu cầu, that's a requirement. take at least one science course. Phải học thêm một khóa như vậy, khóa bên lề như vậy mới học được. Science course. Như vậy ở đây người ta hỏi gì đây? And geology seemed like the easiest one. Phải học một cái khóa về science, nhưng mà geology seems to be the easiest one. The easiest one. Dễ nhất luôn. Why is Sam taking the geology course? Why did Sam take the geology course? Tại sao Sam lại học cái geology vậy? Phải là mình sẽ chọn là câu he thought other science courses would be harder. Những cái môn khoa học khác nó sẽ khó hơn. Number 20. Have you ever seen a professional basketball game? Have you ever seen a professional basketball game? Only on television. Chỉ có trên TV thôi đúng không? Chỉ có trên TV thôi. What does the man mean? What does the man mean? What does the man mean? Vậy có phải là câu C không? He's never seen a professional basketball game in person. In person. In person là sao vậy? Nguyễn Khang, in person là sao? In person là sao? In person nè. Em cũng không nhớ nữa ta. In person có nghĩa là trực tiếp. Trực tiếp. Anh nghĩ xem một cái trận đấu bóng rổ trực tiếp. Lúc nãy anh ấy nói là anh ấy xem qua TV. Chỉ có xem qua TV đúng không nào? Xem lại nào. Nghe lại. Have you ever seen a professional basketball game? Only on television. Only in television. Chỉ có xem trên TV thôi. Như vậy là câu C. He's never seen a professional basketball game in person. Chưa bao giờ xem trực tiếp in person hết. Chưa? What does the man mean? What does the man mean? Ý em này là gì? Number 21. Connie asked you a lot of questions, didn't she? Connie asked you a lot of questions, didn't she? Cô đó, cô hỏi anh nhiều câu lắm đúng không? Hỏi anh nhiều câu lắm luôn, phải vậy không? Yeah, she sure did. Yes, she sure did. Đúng rồi, chắc chắn cô này cô hỏi quá chừng luôn. Yeah, she sure did. And I'd like to know what she was driving at. Và tôi muốn biết là cô ấy làm sao? Number 21. Connie asked you a lot of questions, didn't she? Yeah, she sure did. And I'd like to know what she was driving at. What she was driving at. What she was driving at. Nghe có chữ driving có thể là nhầm tưởng là lái xe. Nhầm tưởng là lái xe, nhưng mà câu này cái ý của nó là where she's driving at. Nghĩa là làm sao?
Có nghĩa là cô đang nói đến cái chuyện gì, cô muốn bẻ lái qua một cái chuyện gì đó mà cô hỏi quá chừng câu như vậy. Đó, ý là vậy. What does the man wonder about Connie? Wonder, ông này thắc mắc gì về cái cô này? Có phải là câu D không? Why she asked so many questions? Tại sao cô ấy hỏi quá nhiều câu như vậy? Ha? Number 22. Well, we found something nice for Jill. Found something nice for Jill. Now, what about Alan? What about Alan? Alan thì sao? Kiếm đồ cho ông Jill được rồi. Bây giờ còn Alan. Làm sao đây? Let's stop by the sporting goods store. Stop by the sporting goods store. Stop by the sporting goods store. Ghé qua cửa hàng thể thao. And get an archery target. Mua một cái archery. Archery là dạng đồ để bắn cung á, tập bắn cung á. Alan loves archery. Alan loves archery. Anh này anh thích bắn cung. Như vậy là câu 22 này là hỏi gì đây? What are these two probably doing? What are these two probably doing? Hai cái người này có lẽ họ đang mừng cái chuyện gì? Là có phải là câu A không? Shopping for gifts. Đi mua quà không? Đó. Number 23. Gary, do you know when the work on that new road will be done? Gary, do you know when will the work on that road will be done? Có biết khi nào cái việc xây dựng cái con đường ở khu vực đó hoàn thành không? Number 23. Gary, do you know when the work on that new road will be done? Work on that new road will be done. Việc dựng con đường mới khi nào làm xong biết không? The sooner the better, as far as I'm concerned. The sooner the better as far as I'm concerned. Sớm càng tốt. Tôi nghĩ là như vậy. Đó. What does Gary say about the new road? Gary say about the new road. Gì về con đường mới này em? Nói gì? Phải là câu B không? He's anxious for it to be completed. Nóng lòng, nức lòng. Nô nức. Mong cho cái con đường nó hoàn thành. Number 24. I had to wait 3 hours to see the doctor. I had to wait 3 hours to see the doctor. Chờ 3 tiếng mới gặp được bác sĩ. Oh, come on, Jim. I just heard you tell your roommate that you had a 2-hour wait. Xong rồi cái cô này nói, oh, come on, Jan. Come on, cố lên. I had to wait 3 hours to see the doctor. Oh, come on, Jim. I just heard you tell your roommate that you had a 2-hour wait. Là cái người bạn cùng phòng á là nói là chờ có 2 tiếng à. Đó, chờ 2 tiếng à. Mà ông này ông nói gì mà 3 tiếng. Người ta hỏi gì đây? What does the woman imply about Jim? What does the woman imply about Jim? Ý của bà này về cái ông Jim này là gì? Có phải là ổng hỏi phòng sự việc lên không? Ta chờ có 2 tiếng. Bạn cùng phòng nói chờ đó có 2 tiếng, mà ông này ông nói vậy gì mà 3 tiếng vậy luôn. Tôi đã chờ 3 tiếng thằng bác sĩ này luôn. Thì có phải là ý là cô này muốn nói là ông này là phóng đại cái thời gian chờ lên. Như vậy câu 24 này là chọn con C. 24 chọn con C. Number 25. Andy sure has a hot temper, doesn't he? Sure have a hot temper, doesn't he? Anh này anh có cái gọi là cái hot temper. Hot temper em nhớ. Hot temper có nghĩa là
mất kiên nhẫn, mất cái sự nhẫn. Kiên nhẫn, mất cái sự nhẫn, lost temper hay là have a hot temper, có phải là mất kiên nhẫn có nghĩa là nóng tánh không? Không, nóng tánh. He does fly off the handle easily. Number 25. Andy sure has a hot temper, doesn't he? He does fly off the handle easily. Thì một cái câu phía sau cũng là một cái thành ngữ để nói là mất kiên nhẫn luôn. Fly off the handles. What do the speakers say about Andy? Như vậy người ta nói gì về ông này, có phải là câu D không? Gets angry easily, dễ nổi giận. Number 26. Professor Pottinger, you'll be giving your lecture on the causes of the Civil War next week, right? The week after, actually. Rồi, cái anh này anh hỏi cái cô giáo sư này, hỏi sao? Professor Pottinger, you'll be giving your lecture on the causes of the Civil War next. You'll be giving your lecture about the causes of the Civil War next week, right? Bà sẽ giảng cái bài giảng về nguyên nhân của cuộc chiến tranh nhân dân vào tuần tới đúng không? Next week, right? The week after, The week after, cái tuần sau đó nữa. Cái tuần sau, cái tuần tới nữa. actually. Câu 26 hỏi gì? What does Professor Pottinger say about the lecture? Cái cô giáo sư này cũng nói gì về cái bài giảng này? Có phải là sẽ giảng cái bài này trong vòng 2 tuần nữa? Là câu D, 26 chọn câu D ha. Number 27. See you later. I'm going to the bank to deposit my check. See you later. I'm going to the bank to deposit my check. Gặp sau nha, tới ngân hàng để mà deposit my check. Nạp tiền vô. Oh, Marie, I really need some laundry detergent. I really need some laundry detergent. Tôi cần cái bột giặt để giặt đồ. If I give you some money, do you think you can pick up some on the way back? Bạn nghĩ là bạn có thể nào giúp tôi là mua cái đó trên đường quay về không? Get some more on the way back. What does the man ask Marie to do? What does the man ask Marie to do? Ông này ông biểu cô này làm gì? Để mua bột giặt đem về cho ông. Câu C, bring back some detergent. Number 28. What did you say when you were introduced to the author? What did you say when you were introduced to the author? Nói gì khi mà anh được giới thiệu với với tác giả vậy? Anh nói gì? To tell you the truth, I was so tongue-tied. Tell you the truth, I was so... Number 28. What did you say when you were introduced to the author? To tell you the truth, I was so tongue-tied. I could hardly say a word to I could hardly say a word. Em nghe được cái đó là được. I could hardly say a word. I could hardly say a word. Tôi khó có thể nói một từ. I could hardly say a word. Nghĩa là will nói không được. Về cái câu 28 này là câu B ha, had trouble talking to her. What does the man mean? Man mean, ý ông này là câu B. Had trouble talking to her. Number 29. Are you going to buy that car you looked at this afternoon? Are you going to buy that car? Anh có tính mua cái xe đó không? Cái xe làm sao? Number 29. Are you going to buy that car you looked at this afternoon?
Look at this afternoon. Look at this afternoon nghĩa là có mua cái xe mà hồi chiều này đi coi không? Mua không? Well, maybe. Oh, maybe. Có lẽ. It's got a lot of miles on it. Number 29. Are you going to buy that car you looked at this afternoon? Well, maybe. It's got a lot of miles on it. Got a lot of miles on it. It's got a lot of miles on it. Nó có gọi là rất nhiều miles. Miles là dặm. Như vậy ý nói là người ta đi nhiều rồi. Cái quãng đường người ta đi cũng nhiều rồi. Xe đó, người ta đi nhiều. But I need a car with a lot of room. I need a car with a lot of room. I need a car with a lot of room. Tôi cần một cái xe mà có nhiều cái room, tức là cái chỗ trống á, có nhiều cái không gian á. Room ở đây là không gian á. And it sure has that. What does the woman like about the car? What does the woman like about the car? Vậy cô này cô thích cái gì về cái xe? Vậy có phải là thích cái kích cỡ của nó không? Nó có nhiều không gian. Qua năm 9 là chọn cô. 9 chọn cô A ha. Number 30. Look at these photos I took. Look at these photos I took. They're terrible. They're terrible. Khủng khiếp quá. I've got to try another camera. Number 30. Look at these photos I took. They're terrible. I've got to try another camera. Got to try on another camera. Got to try on another camera. Tôi phải thử một cái camera khác mới được. Or take some photography lessons. Or take some photography lessons. Cái cô này cô nói một câu rất là hẳn luôn. Take some photography lessons. Đi học một khóa nhiếp ảnh đi. What does the woman imply? What was the woman imply? Người phụ nữ ẩn ý gì? Phải là câu B không? He needs to learn how to take pictures. Cần phải học cách chụp hình không? Câu B. On to the next page. On side 2. Here, the conversations and questions will not be repeated. Choose the best answer, or the answer you have chosen. Remember, you are not allowed to take notes or write in your test book. You're not allowed to take notes or write in a test book. Không ghi chú, không viết vào trong đề thi. Go on to the next page. Questions 31 through 34 are based on the following conversation. How long have you been out of the country, miss? How long have you been out of the country, miss? Cô đã ra khỏi đất nước được bao lâu rồi, cô? Where did you go? Where did you go? Cô đã đi đâu? I spent 3 weeks in Switzerland and 3 weeks in Switzerland. 3 tuần ở Thụy Sĩ, đúng không? 1 week in Greece. And a week in Greece. 1 tuần ở Greece. Greece là Hy Lạp. Tuần nữa ở Hy Lạp. Did you spend any time in agricultural areas there? Thêm là cái gì? I spent 3 weeks in Switzerland and 1 week in Greece. Did you spend any time in agricultural areas there? Có dành thời gian ở một cái khu vực agriculture, khu vực nông nghiệp nào ở bên đó không? No, I stayed mostly in the cities and spent one Stays mostly in the city. Ở hầu hết là ở city, ở thành phố. day at the beach in Corinth. One day at the beach. 1 ngày ở bãi biển và
Do you have any plants, meat, or alcoholic beverages to declare? Cái gọi là những cái hàng hóa đặc biệt hay là alcohol, rượu có cồn, cái gì đó để declare, khai báo hải quan không? I have only 2 bottles of wine. 2 bottles of wine, có 2 chai rượu. What else did you buy? A couple of festive costumes, Cái gì nữa? Mua một cái costumes, những cái bộ đồ, books, and native arts and crafts. books, sách và một cái gì đó, crafts, đồ thủ công mỹ nghệ. How much did you spend on your purchases while you were away? How much did you spend on your purchases when you were away? How much did you spend on your purchases when you were away? Đi bao nhiêu để mua đồ khi đi như vậy? About $300. $300. Please open this small suitcase for me. Open the small suitcase for me. Ý là biểu mở ra đàn ông kiểm tra mà. Okay. Give this card to the official at the red desk. Give this card to the official at the red desk. Đưa cái thẻ này cho quan chức ở cái bàn. Number 31. Vậy nó bắt đầu nó mới hỏi em nè. Câu 31. Where did this conversation most likely take place? Where did this conversation most likely take place? Cái hỏi thoại này khả năng cao là xảy ra ở đâu? Như vậy có phải là chọn câu B không? In customs. Ở chỗ hải quan. Hải quan. Customs là hải quan. Biết hải quan không? Xuống sân bay qua cửa khẩu là phải qua hải quan. Hải quan nó kiểm coi là hàng hóa mình đem về là có cái nào là hàng cấm. Customs, tiếng Anh của nó là customs, hải quan. Number 32. How many countries did the woman visit? How many countries did the woman visit? How many countries did the woman visit? Bao nhiêu nước? Mà câu này đi. Thì cô nói là 3 tuần ở một chỗ là Anh, rồi 1 tuần ở Hy Lạp, đúng không? Vậy là 2 nước. 2 nước như vậy là câu B. Câu 32 là chọn câu B. Number 33. What does the man ask the woman to do? Does the man ask the woman to do? Là cái ông này là yêu cầu cái người này làm cái gì? Yêu cầu làm gì? Có phải là câu B không? Open her suitcase. Mở cái túi cổ ra, mở cái vali cổ ra để cho ông kiểm tra. Đó. Câu B. Number 34. What did the woman have to declare? What did the woman have to declare? Người phụ nữ này phải khai báo những cái gì? Thì có phải là rượu? Wine, rượu. Câu B. Rượu là phải khai báo. Trong bài nó không dùng chữ wine đâu, trong bài nó dùng cái chữ là alcohol. Alcohol là đồ uống có cồn, là rượu á. Đáp án thì là wine, nhưng mà trong bài nghe hồi nãy là alcohol. Tại vì rượu mà nhất là ở châu Âu thì nó có một cái sự đặc biệt gì đó, cho nên là người ta hay khoái buôn lậu rượu của châu Âu. Đó, nên là hải quan nó kiểm rất là kỹ cái vụ này. To 38 are based on the following conversation. I hear that Paul Schmidt has written a new novel. Yes, it's a science fiction piece called Martian Renaissance. Viết một cái quyển gì đó. Science fiction, khoa học viễn tưởng, tên là Martian Renaissance, đúng không? Martian Renaissance, mới nghe cái tên xong. I hear that Paul Schmidt has written a new novel. Yes, it's a science fiction Science fiction tên là piece called Martian Renaissance. Martian Renaissance. Là thấy được cái câu 35, thấy có câu C là phù hợp nè. Sounds intriguing. What's the plot like? What's the plot like? Cái cốt truyện, cái câu chuyện như thế nào? It deals with a 5-man, 1-woman crew on a Nói về một cái gọi là fiction piece called Martian Renaissance. Sounds intriguing. What's the plot like? It deals with a 5-man, 1-woman crew. 5-man, 1-woman crew.
một cái đoàn hỷ hữu, không phải hỷ hữu, một cái đoàn nhóm người ở trên cái con tàu con thuyền đó là 5 người đàn ông, 1 người phụ nữ. On a 3-year mission to 3-year mission to Mars. Mars. Trên một cái nhiệm vụ đi 3 năm. 3-year mission. Đi đến đâu? Mars. Là sao Hỏa đúng không? Is their mission successful? Successful. Nhiệm vụ này có hoàn thành không? Thành công không? Well, in some respects it is. Some respects it is. Một vài khía cạnh có. They have a series of incredible adventures. That's a series of incredible adventures. Những cái chuyến hành. Once they land. Sau khi mà họ land là đáp cánh đó. Do they meet any real Martians? Và có gặp người hành tinh ngoài thực sự không? Yes. They are even held captive by them. They've been held captive by them. Có gặp và bị bắt giữ bởi những người ngoài hành tinh này luôn. They've been held captive by them. What do the Martians look like? Are they What did the Martians look like? Người Martian nhìn như thế nào? Trông như thế nào? little green men? You'll have to read the book to find out. Have to read the book to find out. Câu hỏi anh này nói em phải đọc cuốn sách để em find out, để em tìm hiểu chứ. Number 35. What is the name of Paul Schmidt's new book? Tên của quyển sách của Paul Smith có phải là câu C không? Martian Renaissance, câu C, 35C. Number 36. What type of book is it? What type of book is it? Nó là loại sách gì? Là câu A, science fiction, khoa học viễn tưởng. Number 37. How long did the mission to Mars take? How long did the mission to Mars take? Cái chuyến nhiệm vụ đi đến Mars sao Hỏa là mất bao lâu? Có phải là 3 năm không? Câu B. 3 years. Number 38. Which of the following is not mentioned? Which the following is not mentioned? Câu nào sau đây là không có được đề cập? Không có được đề cập. Thì bây giờ nè, có adventures, incredible adventures là có nè. Gặp real Martians là người ngoài hành tinh thực sự luôn, có nè. Capture the crew, những cái người này bắt giữ cái nhóm người này, người ngoài hành tinh bắt giữ những cái người bên phi hành gia này, có luôn. Như vậy là câu D. Cái con tàu này mang toàn là người đàn ông lên nhưng mà không có 5 men 1 woman, 5 đàn ông 1 phụ nữ. Vậy câu D là câu sai. Vậy câu 38 là chọn câu D.